Tập 20. A Vệ, hình như tôi biết là chuyện gì rồi. Trong bàn người ăn cơm kia có một người là đầu bếp. Đầu bếp Nhật Bản. Các vị, tôi xin giới thiệu 3 món cuối cùng này. Sắc sen ao hồ, món này ngon quá. Cá chép hấp, gà tần súp xanh. Cho nên nói là đầu bếp Nhật Bản này. Bây giờ ở Quảng Châu có rất nhiều thương nhân Nhật Bản mở hiệu thuốc, mở nhà hàng và tiệm chụp ảnh. Tôi đoán là đầu bếp Nhật này là muốn mở tử quán. Ý anh muốn nói hắn ta nhắm trúng Quảng Đông đại tiểu gia. Cái lũ cướp này. Đi cửa sau. Tới rồi. Thuốc độc lần trước của cậu có phải không cất kỹ không? Còn làm chết một phiên dịch viên. Không thể không nói. Trước đó, trai của tôi đang ở đâu? Chắc chắn là trong tay của người Nhật rồi. Người chết là của bộ phận hậu cần siêu đoàn 5. Phiên dịch viên mới tuyển. Chuyện này không đúng. Có gì không đúng? Kết quả giám định pháp y là trúng độc mà chết. Trâm canh lại phát hiện có độc. Nhân chứng vật chứng đầy đủ. Em trai của cậu chết chắc rồi. Chuyện này anh có thể giúp được bao nhiêu? Chuyện giết người Nhật tôi không dính vào đâu. Để em trai của tôi trải qua nhiều chuyện một chút cũng tốt. Anh giúp tôi hỏi coi đối phương có lá bài tẩy gì. Để có thể đỡ được thì tôi sẽ đỡ. Tôi đã nói rồi tôi không dính vào đâu. Vậy thì chuyện kháng Nhật ai dám dính vào? Chữa Thanh Thiên Bạch Nhật đầu độc chết người Nhật đó là kháng Nhật sao? Đó là tự sát. Anh có giúp không? Tôi đi thử xem. Cảm ơn nha. Nói cậu nghe, người Trung Quốc kia chết là tôi. Tùy tiện bắt từ gian đường. Một kẻ nghiện hút thuốc viện vô dụng. Oyawa, không nên làm như vậy. Tôi có thể gom tiền để mua cửa tiệm đó. Anh không có mua nổi đâu. Bán hết ruộng vườn và nhà cửa ở quê cũng không mua nổi. Nhưng mà chúng ta không nên làm như vậy chứ. Tại sao lại không nên? Chúng ta đã chiếm lĩnh Quảng Châu. Đương nhiên nên làm như vậy. Bọn họ cũng sẽ làm như vậy. Sau khi nhập ngũ, tôi đã học được cách không mềm lòng. Bởi vì nhiệm vụ mà xung phong. Bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là biến tử quán đó thành của chúng ta. Chỉ vậy thôi. Nói thẳng với cậu nha. Mấy hoàng quân đã nhắm trúng tử quán này rồi. Giao nó ra để đổi lấy mạng của em trai cậu. Tử quán này không phải là của nó. Nó chỉ là một đầu bếp. Nó có quyền gì đâu. Không phải người kia đã dùng 1 đồng tiền phát tệ chuyển tử quán này cho em trai cậu rồi sao? Anh mua đi. Có bao nhiêu tôi mua hết. Tôi trả nhị ca đồng. Cậu giở trò vô lại gì vậy? Có bản lĩnh thì cậu đi nói với người Nhật đi. Tìm người khác cao tay hơn đi. Biết người bị giam ở đâu không? Trong kho hàng có doanh trại quân đội Nhật Bản. Doanh trại quân đội Nhật Bản. Băng Hồng Ngư toàn quân bị gì cũng không đánh vào được. Tôi không có ý định đó. Tôi đang suy nghĩ có thể đợi mấy tên Nhật Bản đó đi lẻ. Tôi sẽ tự ra tay. Anh phái cho tôi mấy anh em giúp tôi một tay là được. Tuyệt đối không được. Quảng Khánh Khuê đã rút ra ngoài đánh du kích. Cậu có biết không? 2 ngày trước lén vào thành, giết chết 2 sĩ quan Nhật Bản. Bây giờ khắp nơi đều là trạm kiểm soát và đội tuần tra. Nếu cậu bắt người thì chạy không quá nửa con phố đâu. Có thể thông qua hiệp hội thử xem.
Hiệp hội Tử Lầu rất lợi hại. Mấy năm trước vì chuyện gì đó đánh nhau với hiệp hội khác, còn tìm chúng ta giúp đỡ, đánh cả con phố nổ tung. Anh nói đó là người Trung Quốc với người Trung Quốc. Anh muốn hiệp hội ra mặt, anh phải tìm một người có thể nói chuyện được. Bây giờ tìm ai ra để mà nói lý? Doanh trại đó còn không cho anh vào. Liên lạc với ông chủ tể, anh ta quan hệ rộng như vậy. Hơn nữa là địa bàn của anh ta. Tôi đã tìm người đưa tin tới Hồng Kông rồi. Nhưng mà khi nào thì có thể đưa tới? Anh có biết không? Hơn nữa có liên quan gì tới người ta đâu. Nghĩ lại mà coi. Xem thử chúng ta còn quen biết ai có thể nói chuyện được không? Tốt nhất là có chút quan hệ gì đó với người Nhật từng làm ăn gì đó. Xem Hầu có được không? Anh ta nói chuyện được với người nước ngoài. Không được. Anh ta cũng chạy tới Hồng Kông luôn rồi. Thật sự là có một người có thể nói chuyện được. Đại ca, chuyện của nhị ca để tôi nghĩ cách. Dì cũng không thể đi tìm Nguyễn Phi Chu. Anh, các người cụ thể sẽ làm sao? Trước tiên phải đảm bảo an toàn cho nhị ca. Đây là một hành động kháng Nhật, phải lên kế hoạch cẩn thận. Trước đây các anh đã gặp phải những chuyện như vậy chưa? Cụ thể ra sao cậu phải phân tích cụ thể. Nhưng đại khái mà nói, ta không thắng chính, dạch chân tướng kêu gọi ủng hộ. Cho nói rõ với cậu, cách này tôi không đồng ý. Đây là cách hiệu quả. Hơn nữa cậu có thể tuyên truyền kháng Nhật. Đại ca, sư huynh, bây giờ phải nhanh chóng tìm được nhị ca của em. Có thể sử dụng sức mạnh của giới báo chí, thông qua con đường chính đáng, vạch trần dã tâm lan sói và lòng tham của người Nhật, để mọi người nhìn thấy chân tướng chung lòng căm thù. Tôi chỉ hỏi cậu là, nếu bọn họ xé vé, ném người xuống sông, không thừa nhận thì sao? Đại ca, đây không phải là chuyện của một mình nhà họ Trần. Chúng ta cùng nhau nghĩ cách. Tôi vẫn là câu nói đó. Cách của các cậu tôi không đồng ý. Cậu ngoan ngoãn coi chừng em gái của tôi đi. Nếu không đừng trách tôi trở mặt đó nè. Đợi tin của anh. Nghe Tiểu Muội nói là cậu thích tới tiệm này ăn sáng. Phải đó. Trước đây khi làm phóng viên thu nhập ít, không có đủ tiền ăn tửu quán lớn. Nghe nhị đệ nói, hương vị đều ở dân gian, nhưng cao thủ thì đều ở tửu quán. Ở dân gian, một khi làm ra danh tiếng sẽ bị tửu quán thu nhận. Sao vậy? Tìm tôi có việc gì? Em trai thứ hai của tôi đắc tội với người Nhật các cậu, bị bắt đi rồi. Cậu đã nghe nói chưa? Tôi rất tò mò đó. Tại sao không phải là chị Lập Hạ hoặc là sư huynh Kim tới tìm tôi? Dù gì cũng quen thân với họ hơn. Huynh trưởng như cha, chuyện cứu người như vậy, tôi ra mặt thích hợp hơn. Vậy thì tốt. Tôi còn tưởng bọn họ có gì bất mãn với tôi. Sao có thể chứ? Nếu như mà tôi nhờ cậu cứu giúp em trai của tôi, điều kiện là gì? Thẳng thắn vậy sao? Không có thời gian vòng vo đâu. Cũng biết tôi là người buôn bán thuốc, kiếm được chút tiền. Nhưng mà quân đội và tôi không cùng một hệ thống. Tôi biết một con đường ngầm. Có lẽ cậu cũng có thể dùng được. Nếu như tôi cần, tôi có thể điều động tàu chiến, không cần quan tâm tới hải quan. Vậy xem ra tôi chỉ có thể mời cậu ăn bữa sáng này thôi. Cũng được. Đại ca là người thông minh. Vậy tôi cũng không vòng vo với anh nữa. Tôi hy vọng anh tới giúp tôi. Giúp làm sao? Cùng tôi ca ngợi tình hữu nghiệp Nhật Trung. Tôi cố gắng. Không có thành ý. Người bình thường nếu như nghe tôi nói những lời này, hoặc là sẽ chế giễu tôi, hoặc là nổi giận đùng đùng. Còn không nữa, cũng phải hỏi ca ngợi như thế nào. Còn anh vừa nghe đã nói anh cố gắng, rõ ràng là đang lừa tôi. Vậy thì sao? Tôi chửi cậu 20 phút trước, sau đó quỳ xuống cầu xin cậu. Sau này ở chung lâu rồi cậu sẽ biết, tôi không phải là người quân tử, cũng không phải là người bình thường mà cậu nói. Hơn nữa, cái loại ca công tụng đức mà cậu nói, tôi cũng không hiểu. Tôi chỉ biết làm bất cứ chuyện gì đều phải trả giá. Phú quý hiểm trung cầu mà. Mọi người chia nhau liên lạc tất cả các hiệp hội thương hội, nhà máy xưởng sản xuất. Cấp trên chỉ thị
phải biến cuộc đình công lần này thành cuộc biểu tình chống lại quân xâm lược Nhật Bản. Lấy công hội người làm tủ quán, công hội người làm trà cư, công hội người làm trà lâu, quán trà mì phở và công hội bánh quy làm chủ, vận động mọi người đoàn kết lại. Khẩu hiệu của chúng ta là gì? Cầu sinh tồn. Người Nhật luôn tuyên truyền Đại Đông Á cùng tồn tại cùng phồn vinh, tô vẽ Quảng Châu ca múa Thái Bình. Chúng ta cùng đình công, đập tan lời nói dối của họ. Vậy tiêu đề chính thì viết 3 chữ cầu sinh tồn. Anh tôi thấy chữ cầu không hay. Tại sao phải xin người Nhật chứ? Phải đó nên là muốn sinh tồn, thể hiện ý chí cứu chôn đồ tồn. Được. Thông thông phụ trách soạn thảo khẩu hiệu, thể hiện ý nghĩa sinh mạng, không biết sống chết lúc nào. Bách tính không chịu nổi sự cướp bóc là được viết nhiều một chút. Câu phải ngắn, không được dài dạ. Các đồng chí khác chia theo khu vực, chia theo ngành nghề, chia nhau đi liên lạc. Thời gian không chờ đợi ai, bắt đầu từ 6 giờ sáng mai. Ngành ăn uống Quảng Châu tập thể Bãi Thị. Các ngành nghề khác đình công ủng hộ rõ. Tăng hợp. Đảng Cộng sản ngầm ở Quảng Châu triển khai các hình thức hoạt động kháng Nhật, thành lập các tổ chức kháng Nhật, in ấn giá phát tán truyền đơn kháng Nhật, khích lệ tinh thần của người dân. Trong 7 năm quân Nhật chiếm đóng Quảng Châu, cho Đảng Cộng sản ngầm lãnh đạo, hoạt động kháng Nhật chưa từng ngừng nghỉ. Anh Tống, anh phải giúp nghĩ cách. Em trai của tôi vừa được thả ra, 3 anh em chúng tôi phải rời khỏi Quảng Châu. Không thành vấn đề. Phải đi đâu đây? Hay là đi Phật Sơn? Phật Sơn cũng có người Nhật. Trước tiên tránh Nguyễn Phi Chu là được. Cậu ta chắc không ngờ chúng ta sẽ tới Phật Sơn. Không được thì tôi sẽ tạo chút tin giả cho các người, nói là các người chạy tới Hồng Kông rồi. Vậy thì tốt hơn. Tìm tôi đó. Đại ca nhị ca làm sao bây giờ, yên tâm đi. Ngày mai nó có thể về rồi sao anh biết? Anh tìm người rồi. Em lên đi nhanh chóng thu dọn hành lý. Chờ nhị ca của em về, chúng ta sẽ đi ngay. Chúng ta có thể không đi không? Em và nhị ca của em bị người ta để ý rồi đó. Không thể không, nhưng sư huynh của em còn ở đây. Cậu ấy có thể lo cho em sao? Trong mắt của cậu ấy, chỉ chuyện cậu ấy muốn làm mà thôi. Sơn Hà Băng Hồng Ngư nhận được thông báo, kêu gọi tất cả công nhân bến tàu đình công, ủng hộ trà lâu, tiểu lâu công hội, tổ chức hoạt động Bãi Thị. Không ổn, sắp hư chuyện rồi. Chuyện là như vậy. Tôi được Trần Sơn Hà ủy thác thay mặt hai bên hòa giải, nhưng phục vụ cho Hoàng quân là bổn phận của tôi. Về chuyện này thì tôi không tiện ra mặt. Cậu đi tìm tên quân tàu Nhật Bản kia nói với hắn, Trần Vệ không thể động vào, kêu hắn hãm hại người khác đi. Tôi đi rồi Hoàng quân không nhất định sẽ nghe tôi. Không đúng là tôi đi, Hoàng quân chắc chắn sẽ không nghe tôi. Đương nhiên, cho nên cậu phải nói. Đây là ý của hiến binh báo bộ. Nếu bọn họ không đồng ý, tôi sẽ đi tìm cấp trên của bọn họ nói lý về chuyện này. Nghe điện thoại đi được không đó? Văn phòng của cậu mà phải. Nghe đi. Trà lâu, tửu lâu, quán ăn quán trà đều Bãi Thị rồi. Hôm nay cả thành phố không có trà sáng. Hai vị ở đây sống rất thoải mái. Trưởng Bần Lưu, sao anh lại tới đây? Được Trần Sơn Hà và Nguyễn Phi Chu của hiến binh báo đạo bộ ủy thác cứu hai người ra ngoài đó.
Hai người họ sao lại dính líu với nhau một cá hai ăn mà. Trần Sơn Hà ủy thác tôi đàm phán với người Nhật. Người Nhật thì ra giá, giao ra Quảng Châu Đại Tử Gia. Nghĩ hay đó. Bởi người ta chính là nghĩ hay đó. Trước tiên là một người chết ở Quảng Châu Đại Tiểu Gia, chứng cứ xác thực. Bây giờ là hoặc hai người giao tử quán ra, hoặc là hai người đi chết. Ông nói coi có phải rất hay hay không? Vậy Trần Sơn Hà nói làm sao? Cậu ta biết chủ quán này là tâm huyết của hai người, đương nhiên không chịu đồng ý rồi. Cho nên cậu ta mới tìm Nguyễn Phi Chu. Nguyễn Phi Chu đưa ra điều kiện gì vậy? Đưa ra điều kiện gì thì làm sao tôi biết? Nhưng sau này đại ca của cậu chính là người của Nguyễn Phi Chu đó. Đại ca của tôi không thể làm hắn giang. Chuyện này không phải do cậu ta quyết định đâu. Anh Sơn Hà, sao lại tới đây? Cậu phải lập tức cứu em trai của tôi ra, nếu không giao dịch cho chúng ta vô hiệu. Sao đột nhiên lại gấp như vậy? Đã nói là cứu người rồi sao lại có thể không gấp? Anh là vì Kim Huệ Vinh xúi giục Đình Công. Anh sợ chuyện lớn là bọn họ sẽ giết em trai của anh. Đình Công hay là không Đình Công tôi không biết. Tôi chỉ yêu cầu cậu giữ lời thôi, cũng thể hiện được một chút thành ý. Cậu hiện tại của cậu, Đình Công là tình hình quan trọng như vậy, anh còn không chịu chủ động nói cho tôi biết. Ngay cả bây giờ hỏi anh vẫn giả vờ không biết. Tôi thật sự hoài nghi thành ý của anh đó. Bây giờ cậu có cứu người không? Tôi đang cứu rồi. Hai người bàn bạc một chút kiếm một bản hòa giải, tùy tiện đưa vài mười vài trăm coi như chuyện này xong. Đừng phụ lòng tâm huyết của đại ca cũ đó, đợi đã. Chuyện gì nữa giúp tôi nhắn lại với người Nhật một câu. Quảng Châu Đại Tử Gia này tôi cho bọn họ, nhưng tôi có hai điều kiện. Điều kiện thứ nhất, bọn họ chỉ có quyền sử dụng không có quyền sở hữu. Cho tới ngày chủ nhân trở về, tử quán này vẫn phải trả lại cho người ta. Không cần trả lại cho người ta đại ca của cậu đã. Bọn họ không phải chỉ muốn tử quán này sao? Cầu nhân được nhân, đừng nghĩ kéo đại ca của tôi xuống nước. Hà tất phải vậy chứ. Còn có điều kiện thứ hai. Tất cả nhân viên của Quảng Châu Đại Tiểu Gia bắt buộc phải giữ lại nè. Không bao gồm tôi nha. Tôi không làm việc cho người Nhật đâu. Được, anh cứ nói với bọn họ vậy đi. Hai chúng tôi bây giờ lập tức quay về Quảng Châu Đại Tiểu ra tìm vài người bạn tới làm chứng, chuyển nhượng tại chỗ. Anh vậy? Được rồi. Mọi người đều phải sống tốt. Trần Dị, thẳng lưng lên đi, anh không nợ gì anh ta hết. Trần Vệ cũng không lỗ. Cười lên.
Còn có gì muốn giao phó không? Người đang làm trời đang nhìn. Không nói nữa, nói nhiều nữa sẽ liều mạng mất. Được. Giờ lành đã đến, ký tên đi. Anh ta ký trước. Có cần thiết phải vậy không? Bởi vì không phải tôi chủ động muốn bán, là bọn họ ép tôi. Nhanh đi. Mời các vị trung gian cũng ký tên điểm chỉ. Ở phía trước. Lạp Hạ, mau ngồi đi. Tay của anh làm sao vậy? Sao lại bị thương? Không sao đâu. Không ai nhìn thấy các người chứ? Không ai tốt gì, anh đi. Đi. Không sao. Kình công rất thành công chạm tới điểm yếu của kẻ địch, cho nên bọn chúng muốn giải quyết anh trước. Đại ca của em đã nói không cho anh làm như vậy. Tiểu lâu trà lâu cùng nhau bãi thị đã, làm cho gọi là dương đạo lạc thổ, mà người Nhật luôn tuyên truyền một cái tát tay gian dội. Bọn họ không dám nhị ca của em nữa. Đại ca của em nói anh căn bản không phải vì muốn cứu nhị ca anh, là vì dạ tâm của bản thân. Giác ngộ của đại ca em vẫn chưa đủ, không nhìn thấu. Anh đứng trên sân khấu cao hơn, lớn hơn, cho nên anh nhìn xa hơn anh ta. Nhưng sân khấu này của anh cũng quá nguy hiểm rồi. Vậy sân khấu nào không nguy hiểm? Nhị ca của em kinh doanh tử quán rất tốt, đại ca của em mở hiệu thuốc rất tốt, nhưng đều bị người khác dòm ngó. Còn sư huynh thì Sơn, Trang Yên đang lành lại bị người Nhật bắn chết. Lập Hạ, cái thời thế này bắt buộc phải đứng lên phản kháng. Hơn nữa anh cũng không có dã tâm, anh chỉ có sân khấu lớn hơn. Hy vọng người trong thiên hạ đều có thể nhìn thấy nụ cười và vở kịch hay. Lập Hạ, để em tới là muốn nói cho em một chuyện. Anh không thể lộ diện công khai nữa rồi. Sau này em có việc tìm anh có thể tới một nơi. Anh Sáu, có chuyện gì vậy? Tôi đang chạy đôn chạy đáo cho cậu hòa giải thành công. Phí vất vả này nên trả rồi chứ. Đáng lẽ phải vậy. Nhưng đưa cho anh rồi, tôi sẽ không nợ Nguyễn Phi Chu nữa. Cậu ta là cậu ta là tôi. Hơn nữa cậu nên cảm thấy may mắn. Không chỉ em trai cậu giữ được mạng, cậu còn giữ được danh tiếng. Phải, đều là công lao của tôi. Đúng vậy, uống chén trà đi. Uống trà ngon đó được. Người Trung Quốc không thân thiện lắm, không vui khi chúng ta tới làm ăn. Nhưng nếu không có người Trung Quốc gia nhập, khỏi xuất tiếng y học Đại Đông á, sẽ không đúng với tên gọi của nó.
Cho nên chúng ta hãy cùng nhau bàn bạc. Làm thế nào để người Trung Quốc gia nhập? Tại sao nhất định phải để bọn chúng tham gia? Chúng ta, những người không đại diện được cho Đại Đông á hay sao? Chúng ta mới là dân tộc quan trọng nhất của Đại Đông á. Tới Quảng Châu mở y quán và hiệu thuốc đã có mấy 10 người. Các thành phố khác ngoài Quảng Châu cũng có một số. Chúng ta hoàn toàn không cần sự tham gia của người Trung Quốc. Hai vị, Thượng Hải, Vũ Hán và Nam Kinh hiện nay, cho tới Quảng Châu nơi chúng ta đang ở, những nơi này đều là lính của đế quốc. Chúng ta gian khổ chiến đấu giành được. Cho nên chúng ta, những thương nhân có nghĩa vụ, hỗ trợ bọn họ ổn định thị trường này. Tam Quốc Hữu Hỷ tiên sinh nói hay lắm. Thật ra cũng là một lợi chính trị. Lợi ích chung có thể làm tan rã người Trung Quốc, chia rẽ bọn họ, đồng hóa bọn họ. Chỉ có thể ngày càng nhiều người Trung Quốc chấp nhận chúng ta, sự chiếm đóng của đế quốc mới có thể vững chắc. Và trường tồn. Nhưng bây giờ đi ra ngoại thành thu mua thuốc đông y, những tên Trung Quốc chết tiệt đó căn bản không muốn bán. Chủ nhà của tôi còn muốn tăng tiền thuê nhà. Tôi đã đưa hắn tới một đội hiến binh, dứt khoát không cho hắn một xu. Bây giờ sẽ kéo được dám lừa tiền của người Nhật. Đây chính là mục đích chúng ta bàn bạc hôm nay. Một ngày không thể dẹp yên kháng cự, một ngày không coi là hoàn thành việc chiếm đóng Quảng Châu. Cho nên chúng ta phải bắt đầu từ các ngành nghề, trọng hóa từng người Quảng Châu mà chúng ta tiếp xúc. Ma cao một thước, đạo cao một trượng. Các vị, để nói lại với đồng nghiệp của chúng ta, cùng nhau cố gắng. Rõ. Chuyện của đội hiến binh các anh tôi không hiểu. Nhưng ngành y dược phải khống chế được người đứng đầu trước. Các giặc phải bắt vua trước. Anh chỉ cần đè được người đứng đầu, những người khác tự nhiên sẽ theo. Đè làm sao? Những người này hoặc là trốn khỏi Quảng Châu, hoặc là giả bệnh đóng cửa không ra ngoài. Thật ra có một người rất thích hợp. Tôi từng giao thiệp ta anh có năng lực, có dã tâm. Điều quan trọng là ở lĩnh vực này ai cũng nể mặt. Ai anh ta có một nhà máy sản xuất thuốc trị sốt rét, tên Trần Sơn Hà. Trần Sơn Hạ. Ngành y dược muốn khiến anh ta khuất phục, bắt buộc phải khiến anh ta tuyệt vọng. Cho nên việc làm ăn của Trần Sơn Hạ đó bắt buộc phải làm cho sụp đổ. Em muốn khiến cậu ta phá sản, sao lại nhắm trúng hiệu thuốc của cậu ta rồi? Chúng ta cũng không thiếu một hiệu thuốc đó. Tôi đây không phải là muốn giúp anh ta một tay sao? Tôi coi trọng Trần Xuân Hà có sức ảnh hưởng trong giới thương nhân y dược Trung Quốc. Nếu cậu ta phá sản, sức ảnh hưởng không còn. Có tiền thì có sức ảnh hưởng. Cần khiến cậu ta phụ thuộc vào bất kỳ một hiệu thuốc Nhật Bản nào. Chúng ta có thể khiến cậu ta có tiền trở lại, còn có thể khiến càng nhiều người Trung Quốc biết. Chỉ có thể dựa vào chúng ta mới có thể sống sót. Không phải dựa vào mà là cùng tồn tại, cùng phồn vinh. Từ này hay đó, cùng tồn tại, cùng phồn vinh. Chuyện làm ăn của Trần Sơn Hà chủ yếu dựa vào buôn lậu thuốc Tây. Có thể bắt đầu từ phương diện này, khiến cậu ta tuyệt vọng. Kinh dùng hết rồi. Không làm thuốc trị sốt rét nữa sao? Nếu tôi có thể lấy được thuốc Tây, không phải chúng ta đã nói là không làm nữa hay sao? Bây giờ không chỉ phải tránh hải quan kiểm tra buôn lậu, mà còn phải tránh trạm kiểm soát của người Nhật. Bên này là Lưu Tứ Lục, Nguyễn Phi Chu đang theo dõi, tôi không làm được nữa. Bộ phần ngậm của anh ở hiệu thuốc Nam Lộc không thay đổi, theo quy tắc vẫn gửi ở ngân hàng trading Martinson. Tới khi đó anh cần thì anh cứ lấy. Lúc từ Nam Lộc đi đã đưa cho tôi mấy phần thuốc, trong đó có một loại là trị đau đầu. Tôi đã bàn với ông cụ Tự Liên Trọng, định làm thành thuốc thành phẩm. Tôi đi lấy ký ninh, mọi rủi ro tôi chịu. Cậu chỉ cần giúp tôi làm ra thuốc trị sốt rét là được rồi. Chúng ta có thể làm ăn mới. Ban Hồng Ngư không chờ được, mấy ngàn miệng ăn đang chờ đó. Việc làm ăn ở bến tàu không còn như trước. Trong lòng tôi sốt ruột vô cùng. Trước đây khi chưa làm ăn thì đám anh em không phải là vẫn sống hay sao?
Tôi nói cho anh như vậy. Lần trước ở Sa Viện Lưu Tứ Lục đã phát hiện rồi. Hắn ta tham lam báo cho người Nhật biết. Người Nhật lại có ý đồ với tôi, cho nên bọn chúng mới đè xuống không đơn giản như vậy. Không phải cậu có thể tính toán lòng người hay sao vậy? Tôi tính toán người khác cũng tính toán tôi. Chỉ cần tôi tiếp tục làm thì không thể thoát khỏi tính toán. Ông đây là tính toán khiến tôi làm hán giang. Chúng ta không thể dính vào được. Có nghiêm trọng vậy không? Nhật đó cũng phùng ngốc. Anh ta dựa vào cái gì mà tha cho tôi? Như vậy đi, từ bây giờ trở đi hai chúng ta không phải là đối tác nữa, chỉ là quan hệ làm ăn thuần túy. Tôi đi lấy ký ninh, cậu làm thuốc trị sốt rét. Phí gia công bao nhiêu thì bấy nhiêu tôi trả. Như vậy được không? Chỉ cần anh làm ở hiệu thuốc Nam Lộc, tôi sẽ không thể thoát khỏi liên quan người anh em. Cậu sẽ không phải vì tôi không giúp cứu em trai của cậu mà cậu trách tôi chứ? Chúng ta mọi chuyện đều hiểu rõ lòng người. Anh nói những lời này. Gần đây phá một vụ án buôn lậu thuốc Tây, bắn chết 7 tên cốt cán của băng nhóm tội phạm buôn lậu, thu giữ 5.000 viên ký ninh thuốc Tây buôn lậu. Số tiền liên quan rất lớn. Đến đây, bang Hồng Ngư hoành hành ở Quảng Phủ nhiều năm, hôm nay tuyên bố diệt vong. Anh Sáu Sơn Hà là anh em của tôi. Anh dọa cậu ta mối thù của anh tôi có thể giúp anh báo. Tôi có thể mượn toàn bộ lực lượng của bang để giúp anh kệ hạ ban chủ bang Hồng Ngư Tống Thạch Liên. Anh Tống, lần này đi xuống Hoàng Tuyền, núi cao đường xa, anh đi thông thả, trọng tình trọng nghĩa hán tử. Trước mặt người chết đừng nói lung tung. Là ai cung cấp manh mối? Anh đừng có nói với tôi là hải quan kiểm tra buôn lậu. Bọn họ không có bản lĩnh đó. Nếu là tôi có bản lĩnh này thì sao? Vậy thì anh đã là chó đi bắt chuột. Lo chuyện bao đồng rồi. Mau nói, coi như là tôi nợ anh một ân tình. Trần Sơn Hà, cậu lấy đâu ra sự tự tin này vậy? Lần nào cũng quát tháo tôi. Cậu đừng có quên cậu là dân còn tôi là quan. Cậu là cướp, tôi là cảnh sát. Dựa vào cái gì? Dựa vào việc tôi không sợ chết. Còn nữa, sau này đừng có đổ oan tôi là cướp. Tôi là thương nhân dược liệu làm ăn chân chính hợp pháp. Thương nhân dược liệu làm ăn chân chính hợp pháp được. 5.000 viên ký ninh thu được. Nôn ra máu rồi chứ gì, nói đùa gì vậy chứ? Có liên quan gì tới tôi? Đừng tưởng rằng tôi không biết chuyện làm ăn mà các cậu hợp tác cùng nhau. Nói cho cậu biết, người Nhật này chính là muốn các cậu mất cả vốn lẫn lời. Cha ta đã nhắc nhở. Cụ thể là ai làm là Nguyễn Phi Chu hay Tam Quốc Hữu Hỷ? Về chuyện này thì không thể nói tôi trả tiền. Đi đâu?
Cảnh Linh. Làm gì vậy? Em tới ngửi xem có phải anh sắp hắt phân vào hiệu thuốc của người Nhật hay không, ai cho em ngửi? Kim Huệ Dinh. Thật sự là anh sao? Bên ngoài đã truyền khắp nơi rồi, nói có một người Nhật bị dạy dỗ. Chiêu này của anh cũng quá ghê tởm đó. Em nói với Kim Huệ Dinh, báo thù là phải có phương pháp. Không phải anh phản đối cậu ta tổ chức du hành, trả truyền đơn, nhưng anh có cách của anh. Anh có rất nhiều cách để đấu với bọn họ. Đại ca, anh làm sao vậy? Tống Thạch Liên. Anh Tống của em chết rồi. Anh Tống không tính là người tốt lúc mới quen anh ta. Người của anh ta muốn kiếm tiền của chúng ta. Chị dâu của em bị lừa lo lắng tới phát bệnh. Anh và anh ta là không đánh không quen biết. Con người của anh ta hư vinh sĩ diện, tham ăn tham tiền. Nhưng đối với 3.000 anh em dưới trướng, thật sự rất là tốt. Anh không bằng một gốc tiểu muội à? Con người sống một đời một mình tốt thì dễ, khó là ở chỗ gánh vác cho người khác. Em có 2 người anh trai, lại còn có sư huynh. Sư phụ của em và cha nuôi của em đều sẽ gánh vác thay cho em. Nếu có một ngày để em gánh vác trách nhiệm, vậy thì người đại ca này của em đúng là không có trách nhiệm rồi. Em Gan. Đừng dớ dẫn vô dụng này với tôi. Anh đã nhìn rõ chưa, đây là cái gì? Đây là đinh, là hung khí. Tôi nói cho anh biết hôm qua, nếu tôi không trốn ở phía sau quầy thì hôm nay anh đã không gặp được tôi rồi. Anh coi tay của tôi bị làm thành như thế này, may mà anh trốn ở phía sau quầy đó. Nếu không thì không phải là cầm phân vào pháo, đinh làm anh ghê tởm nữa, mà là án mạng rồi. Cho nên anh nhất định phải bắt được người này cho tôi. Hắn ta là mưu sát người Nhật vô pháp vô thiên. Bất kể là người Nhật hay là người Trung Quốc, cần là mưu sát thì chính là phạm pháp. Anh đừng có nói với tôi mấy chuyện vô dụng này. Tôi tới chỗ các anh làm gì chứ tôi? Làm anh tôi đưa tiền cho anh bảo vệ tôi như vậy sao? Phải. Còn nữa, con trai tôi vốn dĩ sức khỏe không tốt. Anh biết hôm qua đã dọa nó thành ra như thế nào không? Anh đền nổi không? 003 Quốc Hữu Hỷ tiên sinh, đừng kích động trước đã. Tôi có thể không kích động hay sao? Phải tôi biết. Chỉ biết người không sao, đây chính là may mắn lớn rồi. Đây đều là vật ngoài thân. Còn vật ngoài thân sao không rơi vào đầu của anh thì cảm thấy là vật ngoài thân. Hắn ta mà nói trong văn phòng của anh còn nghĩ như vậy không? Không được. Tôi nghĩ cách phá vụ án này được chưa? Anh nhất định phải nghĩ cách, anh làm nghề này mà. Tôi đích thân phụ trách phá vụ án này được chưa? Như vậy thì anh hài lòng chưa vậy? Cho đi phá án đây. Cũng không biết anh làm sao mà nhịn được. Tôi nói cho anh biết, nếu như anh mà không bắt được người đó, tất cả tổn thất ở đây của tôi các anh phải trả đó. Hồ trưởng Liêu là cảnh sát lâu năm, phương diện phá án chắc chắn có kinh nghiệm hơn đội hiến binh. Anh phải tin anh ta. Tôi vì giúp các cậu mà bị thương, cậu lại phá một tên lứa lục tới lừa tôi đội hiến. Bên chúng tôi bắt người cũng phải có phương hướng. Bắt ai chắc chắn là Trần Sơn Hà rồi. Trước đây tôi tố cáo cậu ta, quay đầu lại liền trả thù tôi, rồi coi làm tôi thành mảnh dụng thế này. Tôi không cho như vậy. Tam Quốc Hữu Hỷ tiên sinh, anh tới Quảng Châu chưa tới nửa năm, đã thôn tính 3 hiệu thuốc, hơn nữa còn chiếm đoạt kinh nhập thảo dược, đắc tội với nhiều người, không chỉ có từng Sơn Hà không. Vậy thì tôi sẽ cho từng người đổ máu. Chuyện này dựa vào các cậu. Tam Quốc Hữu Hỷ tiên sinh, giết người cũng phải chú trọng hợp tình hợp lý. Giết hết rồi ai thay chúng ta làm việc? Vậy thì chân đạo lạc thổ mà binh lính đế quốc không sợ gian khổ đánh chiếm được vẫn là của người Nhật chúng ta sao?
Đương nhiên là vậy. Nhưng theo tôi được biết, chọn khai quang mỗi năm đều tăng thêm người. Nhưng đất đai chia cho chúng ta chỉ có chút xíu như vậy thôi. Trung Quốc thực sự quá lớn. Miếng thì phải nhai kỹ nuốt chậm đó. Anh coi cái này anh có nuốt nổi hay không? Gấp cái gì chứ, đi nhớ trước đã, từ từ rồi tính. Phó chủ nhiệm Nguyễn, cậu thật sự không biết tôi là ai sao?